Vẽ số 7, vẽ dấu cộng, vẽ số 2. Vẽ chữ cơ nhỏ, vẽ chữ cơ lớn. Vẽ râu, vẽ mắt, vẽ chữ X làm đuôi. Số 2, vẽ số 7, vẽ số 6, vẽ hai số 1, vẽ một số 8, vẽ mắt, vẽ chữ K làm rau Vẽ chữ S làm đuôi Hoàn thành rồi Vẽ một số 3 Vẽ hai chữ C Vẽ một chữ V Chữ U Vẽ đuôi, mắt, mũi, rau Vẽ số 2 cộng số 2. Vẽ chữ v, vẽ chữ k. Một chữ cờ nhỏ vẽ một chữ cờ lớn. Vẽ đuôi mắt Hoàn thành. Giờ vẽ hai chữ cờ. vẽ mắt miệng và đuôi vẽ hai số hai vẽ số bảy vẽ một chữ cơ nhỏ vẽ một chữ cơ lớn vẽ đuôi mắt và chân Cảm ơn mọi người đã xem nếu thích cho kênh một like nhé.